Từ khi có dầu gội khô là khi nào đi chụp ảnh được. Trước thì mình có thử màu xanh biển, mùi thơm, không có bị hôi đâu. Hôm nay mình đã thử thêm màu xanh lá nữa. Vẫn là được tặng lược nha mọi người. Cái lược này thì chải gỡ rồi siêu đỉnh. Đợt trước mình mua cũng được tặng kèm lược cơ. Da đầu mình là da dầu nên rất mau bết, đã nhát rồi còn phải gội đầu nhiều nữa. Giải pháp chính là dầu gội khô. Mình dùng của bên này khá là lâu rồi ý, không có điểm nào để chê cả. Cái lọ màu xanh biển của mình là hết sạch luôn mà. Cái màu xanh lá này thì mùi thơm cũng không kém đâu nha. Cái này là mùi trà phỉ thúy kết hợp với hồ phách, thơm thoang thoảng nhẹ nhàng, không có bị hắc đâu. Xịt lên đầu cũng không có bị vệt trắng, chỉ cần một vài giây thôi, nhanh gọn mà đúng không? Đoạn này là mình xịt xong xong mình đi chơi luôn. Đây cho mọi người xem video này nhá. Đấy, giống như kiểu vừa mới gội đầu xong luôn. Cái này tiện lợi mà thơm nữa, rất đáng để thử.